Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay chúng tôi xin gửi tới các bạn một dòng tâm sự có tựa đề Sinh con cả năm, chồng không chạm, vợ bàng hoàng nhìn thứ trong tủ khóa chặt. Xin mời các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe. Chồng tôi là một người có sức khỏe bình thường. Trong thời gian tôi mang bầu, thậm chí anh ấy vẫn còn đòi tôi chiều. Cứ tưởng là khi tôi hết thời gian ở cữ thì anh sẽ vội vàng sốt sắng muốn được quan hệ lại. Nhưng ai mà ngờ nổi, tôi sinh con đến nửa năm rồi, chồng vẫn thờ ơ như không. Lúc đó phần vì mệt mỏi do chăm con nhỏ, phần vì cơ thể sau sinh không có nhiều ham muốn, nên tôi lại lấy đó là vui mừng, cũng chẳng để bụng chuyện ấy. Nhưng qua 8 tháng, 10 tháng, rồi cả 1 năm trời mà chồng vẫn không thèm động vào vợ. Lúc ấy tôi mới nhận ra có vấn đề thật rồi. Tôi lén để ý và kiểm tra chồng thì không hề phát hiện vấn đề gì khả nghi cả. Anh đi về đúng giờ, tối về nhà vẫn phụ vợ làm việc nhà và chăm con. Điện thoại, các phần mềm chat của anh ấy đều không có bất kỳ tin nhắn mờ ám nào. Vậy chồng tôi ngoại tình bằng cách nào? Tôi có thân thiết với một chị đồng nghiệp làm cùng công ty anh. Tôi nhờ chị theo dõi hộ, nhận được tin báo là chồng tôi vô cùng trong sạch, trong giờ làm không hề đi đâu. Buổi trưa thì ăn cơm vợ nấu sẵn từ nhà mang theo. Vậy thì chồng tôi chắc phải biết phân thân, may ra mới có thể ngoại tình trong hoàn cảnh đó. Không tìm được gì, tôi bèn hỏi thằng chồng có phải không còn hứng thú với vợ do tôi sinh xong xuống sắc nhiều hay không. Anh ôm tôi vào lòng, nhẹ nhàng vỗ về rồi bảo anh có thể hy sinh vì vợ con. Biết là tôi sinh xong có nhiều áp lực nên anh không muốn tạo thêm áp lực cho tôi nữa. Ôi trời ạ, nghe xong những lời ấy mà trái tim tôi ấm áp và hạnh phúc vô cùng. Cộng với việc đã điều tra tỉ mỉ, kỹ lưỡng vẫn không phát hiện được gì, tôi tin tưởng lời chồng nói. Cho đến hôm vừa rồi, chồng tôi về nhà với vẻ mặt buồn rầu, lo lắng như có điều gì khổ tâm lắm. Xong tôi hỏi thì anh lại lắc đầu nguây nguẩy, bảo không sao. Ăn cơm tối xong, chồng lấy xe đi sang nhà bố mẹ. Tôi vốn có nghi ngờ nên cố tình lục tìm trong phòng làm việc của anh thì phát hiện một ngăn kéo khóa chặt. Biết chắc là chồng có điều giấu mình rồi. Lúc ấy căm hận và uất ức vô cùng, đã lấy búa đập hỏng ngăn kéo để tìm cho ra bí mật anh giấu. Vậy nhưng khi nhìn thấy hai thứ bên trong, tôi đờ đẫn đến chết lặng. Có 2 tập giấy tờ với nội dung hoàn toàn trái ngược nhau. Một thứ có thể khiến tôi vui mừng, nhưng thứ còn lại khiến tôi bùn rùn bàng hoàng. Đó là giấy tờ một căn hộ chung cư chồng lén mua. Thứ còn lại chính là hồ sơ bệnh án cho thấy chồng tôi đang bị suy thận giai đoạn sớm. Tôi cứ thế ngồi nhìn bệnh án của chồng mà khóc nức nở. Một lúc lâu sau thì anh về, hai chúng tôi ôm nhau bật khóc. Hóa ra suốt thời gian qua, chồng tôi bị suy giảm sinh lý do bệnh thận, nên anh mới không có nhu cầu gần gũi vợ. Còn lý do chắc hẳn là vì chồng tôi lao lực quá độ, cố gắng làm đêm, làm ngày để kiếm tiền mua nhà cho vợ con, có được cuộc sống yên ổn. Hôm sau, tôi đưa chồng đi khám lại thật cẩn thận. Cũng may, bệnh của anh vẫn ở giai đoạn sớm, tiên lượng khá tốt. Mà cho dù thế nào thì tôi cũng sẽ ở bên anh, không bao giờ xa rời. Thậm chí tôi sẵn sàng hiến cho anh một bên thận để chúng tôi có thể bên nhau dài lâu. Với người đàn ông chân thành yêu thương vợ con như anh, tôi cũng sẽ không ngại hy sinh bản thân vì chồng. Ngay sau đây, xin mời các bạn cùng lắng nghe tiếp dòng tâm sự có tựa đề Vừa sinh con không lâu thì mẹ bạn trai cũ gửi quà. Mở hộp ra, tôi khóc cạn nước mắt. Hiện tại, tôi đã kết hôn và vừa sinh con trai đầu lòng cách đây không lâu. Cuộc sống hôn nhân của tôi hiện tại rất êm ấm. Chồng thương vợ,
bố mẹ chồng là người hiểu biết, yêu con quý cháu. Chúng tôi lại có thêm thành viên nhỏ trong gia đình rồi. Thật sự tôi không mong muốn gì hơn nữa. Vậy nhưng cách đây 1 tuần, tôi bỗng nhận được một hộp quà mà tên người gửi đối với tôi vừa quen thuộc lại cũng rất xa lạ. Người đó không ai khác, chính là mẹ của bạn trai cũ của tôi. Đã 3 năm kể từ ngày chúng tôi chia tay. Tại sao đột nhiên bác ấy lại gửi quà tặng tôi? Tôi và Tuân từng có thời gian yêu nhau hơn 2 năm rất sâu đậm. Hai đứa đã thề nguyền hẹn ước và vạch ra biết bao kế hoạch về tương lai có nhau. Vậy nhưng đúng vào lúc tôi bị tai nạn, có khả năng phải cưa một bên chân, thì Tuân đột ngột nói lời chia tay. Lúc ấy tôi vừa phải chịu đựng nỗi đau về thể xác, nhưng nó cũng chẳng thấm tháp gì so với nỗi khổ sở về tinh thần. Người đàn ông tôi yêu nhất cứ ngỡ rằng sẽ nắm tay nhau đi đến đầu bạc răng long. Người tưởng sẽ không rời bỏ tôi bất kể có khó khăn gì. Cuối cùng lại đang tâm bỏ lại tôi khi tôi đối mặt với nguy cơ bị tật nguyền một bên chân. Tôi biết phụ nữ mà bị tật nguyền thì sẽ xấu xí lắm. Chẳng những không thể đi làm bình thường, mà chuyện sinh con đẻ cái, chăm sóc gia đình, làm vợ, làm dâu cũng ảnh hưởng nghiêm trọng. Nhưng việc Tuân quay lưng không một lần ngoảnh lại vẫn khiến tôi khổ sở suốt cả năm trời sau đó. Thật may mắn là cuối cùng đôi chân của tôi cũng được chữa khỏi lành lặn, không để lại di chứng gì. Thời điểm đó tôi muốn đến trước mặt Tuân để cười vào mặt anh, nhưng tôi không làm sao tìm được Tuân cả. Hỏi mẹ anh và bạn bè quen biết thì mọi người đều nói Tuân chuyển công tác vào Nam rồi. Rồi cuộc sống của tôi cũng bình thường trở lại, nhưng tận sâu trong trái tim tôi vẫn chứa đựng một nỗi sợ hãi về sự phản bội của người đàn ông. Sau nhiều thử thách, tôi mới quyết định kết hôn với người chồng bây giờ. Anh rất hiền lành, chăm chỉ làm ăn, lại thật thà và thương yêu vợ con. Suốt 3 năm qua, không nhận được bất kỳ tin tức nào về Tuân. Mang theo sự tò mò khó hiểu cùng với cảm giác dao động khó gọi được tên trong lòng, tôi mở chiếc hộp mà mẹ Tuân gửi cho mình. Để rồi khi nhìn rõ những món đồ và lá thư gửi kèm trong đó, tôi phải khóc nghẹn không thành tiếng. Hôm nay là ngày giỗ đầu của thằng Tuân. Cho đến lúc nguy kịch, nó vẫn nhớ đến cháu. Vậy nên bác gói ghém tất cả những kỷ vật này gửi cho cháu. Mong cháu hãy trân trọng để nó được vui lòng. Sau ngày hôm nay, bác sẽ sang nước ngoài sống với con gái. Hy vọng cháu được bình an. Trong lá thư, mẹ anh kể lại cho tôi nghe mọi chuyện, về lý do tại sao anh lại bỏ tôi đúng lúc tôi cần anh nhất. Hóa ra trước khi tai nạn xảy ra với tôi thì Tuân đã phát hiện bản thân mắc bệnh hiểm nghèo, khó mà qua khỏi. Nhưng anh đắn đo khổ sở mãi, không biết phải nói với tôi ra sao. Trùng hợp tôi bị tai nạn, anh liền viện cớ đó để rời xa, khiến tôi căm hận mà quên anh hoàn toàn để bắt đầu cuộc sống mới. 2 năm bệnh nặng, những ngày tháng anh chống chọi với bệnh hiểm nghèo, cũng chỉ có mẹ anh ở bên cạnh, còn tôi không hay biết gì. Thậm chí sau đó bác ấy cũng không hề thông tin cho tôi biết. Lúc này chuẩn bị rời Việt Nam sang nước ngoài định cư với con gái, bác ấy mới quyết định gửi thư và giao những kỷ vật Tuân để lại cho tôi bảo quản. Chồng tôi về nhà đúng lúc. Sau khi biết chuyện, anh vô cùng xúc động và cảm phục người yêu cũ của vợ, chứ không hề ghen tuông. Tôi thật may mắn khi có được 2 người đàn ông yêu thương mình nhất mực trong đời. Mặc dù Tuân không còn nữa, nhưng chắc chắn là cả đời này tôi cũng sẽ luôn giữ anh ở một vị trí trang trọng nhất trong trái tim.